Thấy cụ bà dắt xe đạp trên cầu giữa trời mưa gió, tài xế taxi có hành động ấm lòng. Cách đây ít ngày, mạng xã hội lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh một chiếc xe taxi đang chạy thật chậm để che chắn gió thổi mạnh, giúp một cụ già đang dắt xe qua cầu. Câu chuyện diễn ra tại phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá, Kiên Giang. Thời điểm đó mưa rất to và lớn, có một cụ già mặc áo mưa dắt bộ chiếc xe đạp đi trên cầu. Đáng chú ý, đi chậm chậm song hành cùng với cụ bà là một chiếc xe taxi 7 chỗ. Tài xế taxi chủ động bật đèn ưu tiên, đi với tốc độ chậm để che chắn gió cho cụ bà. Xúc động trước việc làm tuy nhỏ nhưng ý nghĩa này, chủ nhân đoạn clip đã ghi lại khoảnh khắc rồi đăng tải lên mạng xã hội. Bên dưới phần bình luận, hàng nghìn cư dân mạng đã thả tim cảnh tượng ấm lòng này. Không ít lời bình luận đã dành lời khen có cánh cho tài xế taxi vừa tốt bụng vừa tinh tế.